Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Tân Văn Lan Travel. Mình là Tuấn, ngày hôm nay sẽ cùng mọi người tìm hiểu về miễn thị thực 5 năm Việt Nam. Một trong những loại giấy tờ quan trọng dành cho những ai thường xuyên đi lại giữa Việt Nam và nước ngoài. Vậy, miễn thị thực 5 năm là gì? Có được ở Việt Nam trong vòng 5 năm mà không cần phải xin visa hay không? Ai sẽ là đối tượng được cấp miễn thị thực 5 năm? Và lợi ích của loại giấy tờ này là như thế nào? Giấy miễn thị thực 5 năm hay còn gọi là visa 5 năm là một loại giấy tờ pháp lý cho phép người nước ngoài sử dụng để nhập cảnh và lưu trú ở Việt Nam trong vòng 5 năm. Miễn thị thực 5 năm là một loại chính sách lưu trú dành cho người Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại nước ngoài, thường được gọi là Việt kiều, hoặc người nước ngoài có mối quan hệ gia đình đối với công dân Việt Nam. Giấy miễn thị thực này có thời hạn tối đa là 5 năm, nhưng mỗi lần nhập cảnh thì chỉ được lưu trú là 180 ngày thôi nhé. Điều này có nghĩa là cứ sau 180 ngày, người nước ngoài bắt buộc phải xuất cảnh, sau đó nhập cảnh lại để được tiếp tục thời hạn lưu trú ở Việt Nam nhé. Giấy miễn thị thực 5 năm được chia thành hai loại. Một là loại được cấp thẳng vào hộ chiếu, hai là một loại như Tuấn cầm trên tay đây là một quyển sổ miễn thị thực 5 năm. Miễn thị thực 5 năm loại giấy được dán vào hộ chiếu của người Việt Nam đang sinh sống và định cư ở nước ngoài là Việt kiều. Người nước ngoài này sẽ sử dụng loại miễn thị thực này để xuất nhập cảnh vào Việt Nam. Giấy miễn thị thực 5 năm loại sổ dành cho người Việt Nam định cư ở nước ngoài là Việt kiều, và hiện tại chỉ được cấp cho người sở hữu giấy thường trú do cơ quan có thẩm quyền của nước ngoài cấp và sử dụng hộ chiếu mang quốc tịch của các nước, vùng lãnh thổ mà Việt Nam không có quan hệ ngoại giao. Điều kiện và thủ tục xin giấy miễn thị thực 5 năm. Làm sao để được cấp loại giấy này? Các điều kiện cần đáp ứng như sau. 1. Có hộ chiếu hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế còn thời gian tối thiểu là 1 năm. Chứng minh được mối quan hệ gia đình với người Việt Nam là vợ, chồng, con, cái, hoặc chứng minh được mình là người gốc Việt. 3. Không thuộc diện cấm nhập cảnh hoặc tạm hoãn xuất cảnh theo quy định. Thủ tục xin miễn thị thực 5 năm. Để xin được miễn thị thực 5 năm, người nước ngoài cần phải thực hiện theo những bước sau. Bước 1. Bạn cần chuẩn bị đầy đủ hồ sơ theo từng trường hợp. Trường hợp 1, người Việt Nam định cư ở nước ngoài hay Việt kiều thì bạn cần chuẩn bị một tờ khai đề nghị xin cấp miễn thị thực 5 năm theo mẫu quy định, 2 ảnh thẻ 4x6 nền trắng, một tờ dán vào tờ khai, một tờ để rời. Hộ chiếu hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế được cấp bởi cơ quan có thẩm quyền của nước ngoài và phải còn hiệu lực từ 1 năm trở lên. Giấy chứng nhận quốc tịch Việt Nam và các loại giấy tờ chứng minh được bạn đã từng mang quốc tịch Việt Nam như sau: bản sao hoặc trích lục quyết định cho phép trở lại quốc tịch Việt Nam, bản sao hoặc trích lục quyết định cho thôi quốc tịch Việt Nam, giấy tờ xác nhận thôi quốc tịch Việt Nam, hộ chiếu Việt Nam còn hoặc đã hết giá trị sử dụng, căn cước công dân hoặc chứng minh nhân dân còn hoặc hết giá trị sử dụng, giấy khai sinh được cơ quan có thẩm quyền Việt Nam cấp, sổ hộ khẩu gốc được cơ quan có thẩm quyền Việt Nam cấp, sổ thông hành được cấp trước năm 1975, chứng minh nhân dân được cấp trước năm 1975, tờ trích lục bộ giấy khai sinh đã được cấp trước năm 1975. Đương đơn là thân nhân của người Việt Nam hoặc Việt kiều thì cần cung cấp những loại giấy tờ sau. Một tờ khai đề nghị xin cấp miễn thị thực 5 năm là mẫu NA9, 2 ảnh 4x6 nền trắng. Hộ chiếu hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế của người nước ngoài phải còn thời hạn hiệu lực ít nhất là 1 năm. Tài liệu chứng minh mối quan hệ gia đình là vợ chồng, con cái, có giấy đăng ký kết hôn, giấy khai sinh. Lưu ý, những tài liệu này phải là bản sao được chứng thực từ bản gốc hoặc kèm theo bản gốc để đối chiếu bạn nhé. Và đặc biệt trong trường hợp bạn không còn lưu trữ lại giấy khai sinh để chứng nhận mối quan hệ giữa cha mẹ và con cái thì bạn có thể sử dụng được giấy chứng nhận ADN có tên con và bố mẹ để chứng minh cũng được nhé. Bước 2. Nộp hồ sơ. Nếu như bạn đang ở nước ngoài, toàn bộ hồ sơ này bạn mang lên đại sứ quán hoặc lãnh sự quán của Việt Nam ở nước sở tại để được cấp miễn thị thực 5 năm. Còn nếu như bạn đang ở Việt Nam thì sẽ nộp hồ sơ ở một trong 3 trụ sở làm việc của Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an Việt Nam. 1. Cục Quản lý xuất nhập cảnh tại Hà Nội, số 44 đến 46 Trần Phú, Ba Đình, Hà Nội. 2. Cục Quản lý xuất nhập cảnh tại thành phố Hồ Chí Minh, số 333 đến 337 Nguyễn Trãi, phường Nguyễn Cư Trinh, quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Và cuối cùng là Cục Quản lý xuất nhập cảnh tại Đà Nẵng, số 7 Trần Quy Cáp, thành phố Đà Nẵng. Sau khi nộp hồ sơ, cán bộ sẽ tiếp nhận hồ sơ, kiểm tra tính hợp lệ pháp lý và nội dung theo quy định. Nếu bạn cung cấp đầy đủ giấy tờ cần thiết và thông tin chính xác, hồ sơ sẽ được chấp nhận. Sau đó, bạn sẽ được hướng dẫn đóng lệ phí tại quầy tiếp theo và nhận giấy biên nhận. Nếu hồ sơ của bạn không đáp ứng đủ các yêu cầu hoặc thiếu thông tin, cán bộ sẽ hướng dẫn bổ sung hồ sơ để giúp bạn đảm bảo tính chính xác và theo đúng quy định.
Quá trình xử lý hồ sơ kéo dài tầm khoảng từ 5 cho đến 7 ngày. Tuy nhiên, nếu bạn nộp hồ sơ ở nước ngoài thì thời gian có thể kéo dài lâu hơn, bởi vì cần phải thêm được thời gian giữa việc vận chuyển qua lại. Cuối cùng đó chính là bước nhận kết quả. Khi đi nhận kết quả, người đến nhận kết quả cần phải mang theo biên nhận kèm theo chứng từ cá nhân như là chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân để được nhận kết quả miễn thị thực 5 năm. Sau khi kiểm tra đầy đủ thông tin thì ký nhận. Kết quả sẽ được trả hàng tuần từ thứ Hai đến thứ Sáu, trừ ngày Tết, ngày lễ và Chủ nhật. Lợi ích và những lưu ý quan trọng của việc sở hữu miễn thị thực 5 năm. Miễn thị thực 5 năm mang lại rất nhiều lợi ích cho người sở hữu. Cùng điểm qua một số lợi ích như sau. Đầu tiên, có giấy miễn thị thực 5 năm trong tay, bạn sẽ tiết kiệm được rất nhiều thời gian và chi phí vì không phải xin visa mỗi lần nhập cảnh, giúp thuận tiện hơn trong công việc, thăm thân hoặc du lịch Việt Nam dài ngày. Thứ hai, chính là có thời gian lưu trú lâu dài. Mỗi lần nhập cảnh, người có visa 5 năm được phép lưu trú tại Việt Nam trong vòng 180 ngày so với 30 hay 90 ngày đối với du khách thông thường. Điều này cho phép họ có nhiều thời gian hơn để khám phá đất nước, tham quan các địa điểm du lịch, gặp gỡ và thăm thân gia đình. Tuy nhiên, ngoài những lợi ích trên, thì người sở hữu miễn thị thực 5 năm hay visa 5 năm cần phải lưu ý một số những điều sau. Giấy miễn thị thực 5 năm có thời hạn là 5 năm, nhập cảnh nhiều lần và mỗi lần nhập cảnh với thời hạn lưu trú tối đa là 180 ngày. Hết hạn tạm trú, người nước ngoài phải xuất cảnh và nhập lại Việt Nam hoặc gia hạn miễn thị thực 5 năm theo quy định để được tiếp tục lưu trú tại Việt Nam. Bạn có thể tham khảo quy trình gia hạn miễn thị thực 5 năm theo video này nhé. Lưu ý là giấy miễn thị thực có thời hạn ngắn hơn thời hạn sử dụng của hộ chiếu hoặc giấy tờ có giá trị đi lại quốc tế của người được cấp ít nhất 6 tháng. Nếu hộ chiếu của bạn còn thời hạn ít hơn 5 năm thì miễn thị thực của bạn sẽ không được cấp với thời hạn 5 năm đâu nhé. Trong trường hợp có bất kỳ thay đổi nào về thông tin cá nhân, ví dụ như địa chỉ cư trú, thông tin liên hệ, hãy thông báo cho cơ quan cấp miễn thị thực để cập nhật thông tin để tránh rắc rối sau này. Nói về visa Việt Nam hoặc những thủ tục liên quan đến visa Việt Nam, gia hạn visa Việt Nam hay gia hạn miễn thị thực 5 năm thì có rất là nhiều trường hợp, có những trường hợp rất là phức tạp. Ở đây mình chỉ chia sẻ chung chung với những trường hợp cơ bản nhất thôi. Nếu như các bạn đang chuẩn bị hồ sơ xin miễn thị thực 5 năm và đang vướng mắc những bước và những hồ sơ để nộp để xin miễn thị thực 5 năm thì đừng ngần ngại liên hệ với Tân Văn Lan với số hotline 08 666 000 63 để được hỗ trợ và giải đáp một cách nhanh nhất và đầy đủ nhất nhé. Đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của chúng mình để không bỏ lỡ bất kỳ thông tin nào về visa Việt Nam và visa các nước nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.